Huyền My là một trong những người đẹp luôn nhận được nhiều lời khen ngợi về ngoại hình xinh đẹp và ứng xử khéo léo. 4 năm kể từ khi bước chân vào showbiz, Huyền My luôn cố gắng hoàn thiện mình, chỉn chu hình ảnh mỗi lần xuất hiện trước công chúng. Mới đây cô thay đổi hình ảnh cá tính với kiểu tóc ngắn PC, đánh phồng phần mái trông khác lạ, mới mẻ. Không có sự ưu ái của VTV với Hoa hậu Mỹ Linh, từ một nàng Á hậu được cho là an toàn với mái tóc dài nữ tính, Huyền My gây sốc khi xuất hiện cùng tạo hình tóc TM sắc lạnh và ấn tượng. Đây có phải là sự làm mới mình trong phong cách? Từ trước đến giờ mọi người vẫn định hình phong cách cho các Hoa hậu, Á hậu gắn liền với mái tóc dài nữ tính. Tuy nhiên, tôi luôn muốn thay đổi phong cách của mình để tạo nên sự đột phá trong thời trang, bởi vì với tôi thời trang là một cuộc chơi thú vị luôn cần những gia vị độc đáo. Và tạo hình tóc TM gần đây cũng chính là một lần đổi gió của tôi, hy vọng đã mang lại những cảm nhận thú vị cho mọi người. Không chỉ dừng lại ở tóc TM đâu, thời gian tới tôi sẽ có rất nhiều thử nghiệm thú vị khác với thời trang. Việc loạt người đẹp: Ngọc Hân, Dương Thùy Linh, Thanh Tú, Huyền My, Đỗ Mỹ Linh. Đồng loạt đảm nhận vai trò MC, biên tập viên một số chương trình trên truyền hình khiến nhiều người bất ngờ. Với bạn, việc thử sức ở lĩnh vực này là bởi điều gì? Từ khi còn đi thi Hoa hậu, tôi đã nhận ra nhược điểm của mình về giọng nói, cách giao tiếp, phản ứng tình huống. Chính vì thế đã chọn cách phấn đấu trở thành một MC, biên tập viên truyền hình để có thể khắc phục được những điểm yếu này. Việc chứng kiến các đàn chị thành công ở lĩnh vực MC có thể nói là một nguồn cảm hứng giúp tôi chuyên tâm với lĩnh vực này hơn. Trước nhiều người đẹp giữ sóng nhà đài, vừa đẹp vừa sắc sảo như biên tập viên Ngọc Trinh, biên tập viên Thủy Vân, bạn có bị áp lực và sợ mình lép vế? Tôi chưa bao giờ sợ mình sẽ lép vế. Mỗi người có một thế mạnh và phù hợp cho các chương trình khác nhau. Tôi nghĩ mình có màu sắc riêng và đó chính là tiêu chí chương trình đang cần. Còn việc áp lực trước những người đẹp khác chỉ vì công việc tôi không có, chỉ có áp lực từ công việc mới để mình phải lưu tâm và nỗ lực cố gắng. Cùng thời điểm đào tạo để dẫn chương trình, nhưng Đỗ Mỹ Linh đã lên sóng và làm khá tốt. Còn bạn lại chưa xuất hiện. Có thông tin Đỗ Mỹ Linh nhận được nhiều sự ưu ái từ biên tập viên Ngọc Trinh, người hướng dẫn nghiệp vụ cho hai bạn. Huyền My nghĩ như thế nào? Mỹ Linh lên sóng trước là lý do khách quan từ sự điều phối từ phía đài, không có sự ưu ái nào ở đây. Nếu Linh làm tốt và phía đài thấy thời điểm phù hợp, chương trình phù hợp đó là điều tất nhiên. Lên sóng một chương trình đâu có đơn giản như nhiều người nghĩ. Đó là sự chuẩn bị công phu và chỉn chu, có thể do tôi còn chưa làm tốt, cũng có thể vì chưa đến thời điểm thích hợp. Nhưng khi đã lên sóng nhất định là lúc tôi tự tin mình làm tốt nhất, đảm bảo sóng quốc gia. Một hoa hậu đi sự kiện chỉ cần xinh đẹp, nhưng một biên tập viên truyền hình đẹp thôi chưa đủ. My có gặp khó khăn khi bắt đầu theo công việc này, đúng là đẹp thôi chưa đủ, khi lên sóng có những tình huống mà sắc đẹp sẽ không thể xử lý được. Một người biên tập viên luôn cần phải có sự chủ động trong mọi hoàn cảnh để có thể thông minh và bình tĩnh khi xử lý các tình huống. Chắc chắn tôi gặp rất nhiều khó khăn khi bắt đầu công việc này, bởi khi bước chân vào lĩnh vực này tôi thấy nó không phải là một cuộc dạo chơi mà phải có sự đầu tư thật sự nghiêm túc, chỉn chu và hy sinh nhiều thứ nữa như về thời gian. Ngoài ra tôi còn phải rèn luyện về giọng nói, cách phát âm, thần thái hàng ngày.
Tuy nhiên, tôi đã nhận được sự chỉ dạy rất nhiệt tình của các anh, chị đi trước. Tôi thích người đàn ông chân thành và có trái tim ấm áp. Có thông tin Huyền My sẽ theo đuổi con đường trở thành diễn viên chuyên nghiệp, và tới đây sẽ tham gia một dự án phim của một đạo diễn có tiếng. Thực hư chuyện này ra sao? Điện ảnh là một lĩnh vực tôi rất yêu thích. Năm qua bộ phim đầu tay tôi hợp tác với Myanmar đã ra mắt và nhận được những phản hồi tích cực của khán giả. Đó cũng là một động lực để tôi theo đuổi điện ảnh trong tương lai. Tuy nhiên, giống như công việc biên tập viên, điện ảnh là lĩnh vực cần phải đầu tư rất nghiêm túc và hy sinh nhiều thứ nên tôi sẽ phải cân nhắc kỹ càng mỗi khi nhận một dự án nào đó. Về các dự định sắp tới, tôi xin được giữ bí mật một chút và sẽ thông báo tới khán giả khi có kết quả chắc chắn. Kỳ Duyên và Huyền My từng bị đồn cơm không lành, canh chẳng ngọt trong một thời gian khá dài. Mặc dù cả hai đã lên tiếng không hề có chuyện bất hòa. Gần đây trong một sự kiện cả hai chụp ảnh chung, tuy nhiên có thông tin cho rằng hai bạn bằng mặt không bằng lòng. Vậy sự thật là chỉ có những người trong cuộc biết về sự thật đó mà thôi, và cả tôi hay Kỳ Duyên đều cảm thấy mình không có trách nhiệm phải giải thích hay thanh minh về điều này. Tôi nghĩ rằng mối quan hệ của Duyên và tôi ra sao cũng không ảnh hưởng đến bất cứ ai cả. Trong một vài phỏng vấn gần đây bạn tuyên bố không muốn lấy chồng trong giới showbiz. Là vì bạn đang có chàng trai giàu có trẻ, lại em một biên tập viên nổi tiếng nên mới bạo miệng vậy. Như đã chia sẻ, nếu cả hai người đều trong showbiz nó hơi khó để giữ được mối quan hệ bền vững. Vì tôi nghĩ chuyện tình cảm là của hai người, không muốn công bố cho quá nhiều người biết. Khi mà cả hai người ở trong lĩnh vực ai cũng biết tới chuyện tình cảm, công chúng luôn luôn soi đến từng chân tơ kẽ tóc, người trong cuộc sẽ cảm thấy không thoải mái, tự dưng sẽ có nhiều cái phức tạp xảy đến. Chuyện tình yêu của cả hai sẽ không còn thiêng liêng như trước nữa. Bạn cũng cho rằng ước mơ của mình trở thành một nữ doanh nhân thành đạt. Vậy một người đàn ông là doanh nhân dễ có cửa chiếm trọn trái tim Huyền My, một người có cửa với tôi sẽ là một người chân thành, có trái tim ấm áp, suy nghĩ chín chắn và có chí phấn đấu trong công việc, cuộc sống. Còn có phải là doanh nhân hay không cũng không quan trọng. Cười. Á hậu Tú Anh cưới chồng cách đây vài tháng giờ đã lên trước mẹ. Huyền My từng gây xôn xao diện váy cưới lan truyền khắp các trang mạng. Bao giờ tới bạn lên xe hoa, bức ảnh tôi đi thử váy cưới cho một showroom váy cưới của một người bạn, nhưng sau đó khi lan truyền trên mạng lại thành câu chuyện tôi sắp cưới. Mọi người yên tâm, nếu có ý định làm đám cưới với ai đó chắc chắn tôi sẽ thông báo tin vui này đến với khán giả một cách chính thức. Sao Việt lộ ảnh mặc váy cưới gây sốt của Á hậu Huyền My giữa nghi án chia tay thiếu gia đình đám Hà Thành.